Đức Mẹ Núi Cúi là một địa điểm hành hương thu hút du khách tham quan đến từ khắp nơi trên mọi miền đất nước. Đức Mẹ Núi Cúi nằm tại xã Gia Tân 1, huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai. Tượng Đức Mẹ Núi Cúi nằm trên đỉnh đồi, khu hành hương toát lên vẻ uy nghi lộng lẫy với khung cảnh thiên nhiên hài hòa hùng vĩ, được ôm trọn bởi hồ Trị An rộng lớn và hàng cây cao su xanh mát, tạo nên bầu không khí trong lành khi đặt chân đến tham quan cầu nguyện tại nơi này. Bức tượng Đức Mẹ Núi Cúi với chiều cao khoảng 50 mét, bao gồm khối đế, được tôn vinh trên đỉnh núi Cúi, quay lưng về hồ Trị An và mắt hướng về giáo phận Xuân Lộc. Bức tượng là biểu tượng cho niềm tin vững chắc và lòng kính mến đối với Mẹ Maria. Mỗi phần kết cấu của bức tượng mang ý nghĩa riêng. Chân đế cao 17 mét, tượng trưng cho tuổi 17 của Đức Mẹ Maria trước khi nhận lời sứ thần truyền tin. Và tượng Đức Mẹ cao 33 mét, tượng trưng cho tuổi đời của Chúa Giê-xu. Công trình tượng đài cao 50 mét đại diện cho 50 năm thành lập giáo phận Xuân Lộc. Cuối cùng là khuôn ảnh đầu tượng Đức Mẹ là điểm cao nhất của trung tâm hành hương, tượng trưng cho đỉnh cao của niềm tin. Đức Mẹ Núi Cúi được tôn kính dưới tước hiệu Mẹ Vô Nhiễm, Nữ Vương các Thánh Tự Đạo Việt Nam và Mẹ Lòng Thương Xót. Nguyên tội đẹp như cánh hoa khê xưa đời, chẳng vương ti vê thay bận nhớ, đẹp như câu kết muôn bài thơ, hồn con chiêm ngưỡng nhan mẹ xinh, tiên dâng trái tim yêu hết tình, xin cho con mỗi ngày thêm mến mẹ, xin cho con biết rời xa bên mẹ để sống hanh ân, để sống xưng danh với con mẹ chi nhân, để xứng đáng ơn được Chúa đôi thương suốt đời chung. Lạy Mẹ Vô Nhiễm Nguyên Tội đẹp như cánh hoa khê xưa đời, chẳng vương ti vết hay bận nhớ, đẹp như câu kết muôn bài thơ, hồn con chiêm ngưỡng nhan mẹ xinh, tiên dâng trái tim cho con trung thành yêu mến mẹ, xin cho con trung thành với thánh ân, để suốt tháng năm tỏa chiếu ánh đăng sống cuộc đời chứng nhân, đời sống trở nên bài hát mến thương, cuộc đời sẽ vết tội, luôn trung trinh một bài ca suốt đời, từ máu của con tình mến sắt son sâu cuộc đời heo hôn, nhận lấy trái tim lòng mến cháy luôn chân tình mẹ với con. Lạy Mẹ Vô Nhiễm Nguyên Tội
đẹp